Các bạn có biết sống dưới nước là một hành trình đầy thử thách không? Không chỉ là chuyện bơi lội đâu, mà ngay cả việc thở cũng là một bài toán khó. Ở nước ngọt, oxy thường dồi dào hơn, còn đại dương thì khác. Vì nồng độ muối cao nên oxy khó hòa tan hơn rất nhiều. Để thích nghi, các loài cá biển đã sở hữu bộ màng tinh vi để gạn lọc từng phân tử oxy quý giá giữa làn nước mặn chát. Hãy cùng mình khám phá bên trong một chú cá xem có điều gì kỳ diệu không nhé! Khác với con người chúng mình có trái tim 4 ngăn, đa số loài cá chỉ sở hữu một trái tim 2 ngăn đơn giản nhưng hoạt động vô cùng bền bỉ. Hệ thần kinh của chúng cũng rất tinh vi, với bộ não xử lý hình ảnh nhanh nhạy và hệ thống đường bên chạy dọc thân như một chiếc radar cảm nhận mọi rung động nhỏ nhất. Và các bạn nhớ nhé, cá là động vật biến nhiệt. Nhiệt độ cơ thể chúng sẽ thay đổi theo dòng nước xung quanh, chứ không giữ ổn định như chúng mình đâu. Trong vương quốc này có 2 nhóm lớn với cấu tạo hoàn toàn khác biệt. Một bên là hội cá sụn như cá mập, cá đuối. Toàn bộ khung xương của chúng dẻo dai và nhẹ nhàng, giống như sụn tai của chúng mình vậy. Vì sụn nhẹ hơn xương cứng nên cá mập có thể di chuyển cực kỳ linh hoạt và tốc độ. Những chiếc vây của chúng rất cứng và dày, hoạt động như những đôi cánh máy bay để giữ thăng bằng. Tuy nhiên, hội cá sụn có một đặc điểm là không có bóng hơi nên chúng phải bơi liên tục nếu không muốn bị chìm xuống đáy biển. Việc bơi liên tục này cũng giúp nước tràn qua các khe mang hở để chúng hít thở. Ngược lại là hội cá xương chiếm đại đa số các loài cá chúng mình thấy hàng ngày. Ví dụ như chú cá hề rực rỡ này. Chúng có bộ xương cứng cáp được làm từ canxi và một chiếc bóng hơi thần kỳ. Đặc biệt, vây của chúng là những vây tia có thể xòe ra hoặc khép lại linh hoạt như một chiếc quạt, giúp cá lùi lại hoặc đứng yên một chỗ. Nhờ sự hỗ trợ của chiếc túi bóng hơi này, cá xương có thể đứng im lơ lửng trong nước mà không tốn một chút sức lực nào. Đúng là những bậc thầy tiết kiệm năng lượng. Các loài cá xương còn có một bộ phận rất đặc biệt, đó là nắp mang. Nó hoạt động như một chiếc máy bơm đẩy nước qua các lá mang liên tục, kể cả khi cá đang đứng yên. Môi trường sống cũng tạo nên những cơ chế sinh tồn rất thú vị. Cá mặn vuông phải đối mặt với việc nước trong cơ thể luôn bị hút ra ngoài vì nồng độ muối bên ngoài quá cao. Vì thế, chúng phải uống nước biển liên tục và dùng mang để thải muối thừa. Trong khi đó, cá nước ngọt lại gần như không bao giờ uống nước mà hấp thụ muối qua mang để giữ cân bằng cho cơ thể. Làm sao cá có thể nhận biết kẻ thù trong làn nước đục? Đó là nhờ hệ đường bên. Nếu nhìn kỹ dọc thân cá, các bạn có thể thấy một đường mờ chạy dài từ mang đến đuôi. Thực chất đó là một dãy các lỗ nhỏ chứa tế bào thần kinh nhạy cảm, giúp cá cảm nhận được những rung động nhỏ nhất từ con mồi hay kẻ thù. Tuy nhiên, đại dương cũng đầy rẫy những bí mật nguy hiểm. Các bạn hãy nhìn chú cá nóc tròn trịa đáng yêu này nhé. Lưu ý đặc biệt, đây là một trong những loài độc nhất thế giới. Trong da và nội tạng của chúng có chứa chất độc tetrodotoxin mạnh gấp hàng nghìn lần thông thường. Vì thế, các bạn tuyệt đối không được tự ý chạm vào hay ăn các loài cá lạ khi đi biển nhé. Tương tự, đừng để vẻ ngoài lộng lẫy của cá mao tiên đánh lừa. Những dải vây thướt tha kia thật chất là những chiếc gai độc cực mạnh để tự vệ trước kẻ săn mồi. Bây giờ, hãy cùng mình gặp gỡ những bậc thầy thích nghi nhé. Bạn đã thấy con cá nào biết ngủ đông trong bùn chưa? Đó chính là cá phổi. Khi dòng sông cạn khô, chúng tự đào hang, tiết ra lớp màng nhầy bao quanh cơ thể như một chiếc kén và ngủ quên trong bùn suốt nhiều năm. Chúng có khả năng thở bằng phổi trực tiếp từ không khí để chờ ngay nước quay trở lại. Còn chú cá thòi lòi này thì thực sự là một loài cá kỳ lạ. Đôi mắt lồi tao giúp chúng nhìn rõ cả trên cạn lẫn dưới nước. Chúng có thể đi bộ trên bùn bằng vây ngực khỏe mạnh và thở qua da. Miễn là da còn ẩm, chúng có thể tự do chạy nhảy và tìm kiếm thức ăn trên cạn. Thật khó tin đúng không nào? Cuối cùng, chúng mình hãy cùng giải mã những sự nhầm lẫn phổ biến nhé. Cá sấu không phải là cá vì chúng thở bằng phổi và thuộc lớp bò sát. Cá cóc thực ra thuộc lớp lưỡng cư.
Và đặc biệt nhất, cá heo và cá voi chính là động vật có vú, máu nóng và nuôi con bằng sữa mẹ. Chúng ngoi lên mặt nước không phải là để chơi, mà là để hít oxy vào phổi thông qua lỗ phun nước trên đỉnh đầu của chúng đấy. Đại dương xanh luôn chứa đựng những điều kỳ diệu vượt xa trí tưởng tượng, từ hệ thống radar đường bên đến những chú cá phổi kiên cường. Tất cả đều là một kiệt tác của thiên nhiên. Hãy cùng mình yêu quý và bảo vệ nguồn nước để những cư dân tuyệt vời này mãi mãi bình an nhé! Nhấn like và đăng ký kênh để cùng mình khám phá những vương quốc kỳ diệu tiếp theo nha! Tạm biệt các bạn!